Good afternoon, everyone. Thank you for your patience. My name is Shinora, and it's my great pleasure and honor to give a presentation in front of you guys on the topic of diagnosis and treatment of pancreatic cancer. But today, as the time is limited, what I just want to do is to focus in on early stage diagnosis. Vâng, tôi xin gửi lại lời chào đến tất cả mọi người, rất cảm ơn vì sự kiên nhẫn của mọi người. Xin giới thiệu lại, tôi tên là Shinora và hôm nay thì do thời gian có hạn nên tôi sẽ về bài chẩn đoán và điều trị bệnh lý ung thư tụy, tôi sẽ chủ yếu tập trung vào chẩn đoán ung thư tụy ở giai đoạn sớm ạ. Then let's dive in. I'm currently working at IUHW Narita Hospital. And this stands for International University of Health and Welfare. Actually, this is very brand new hospital, which is established around 2020. I've got a kind of several experience, both in the United States and Japan, for doing basically gastroenterology, but specialized in the field of pancreatobiliary disorders. Vâng, hiện tại thì tôi đang làm việc tại bệnh viện IUHW Narita ở Nhật Bản. Bệnh viện này có tên là Bệnh viện Đa khoa Phúc Lợi và Phúc Lợi và Y tế Quốc tế. Đây bệnh viện thì hoàn toàn rất là mới được thành lập vào năm 2022, có nghĩa là khoảng 2 năm trở lại đây. Thì tôi đã có một số kinh nghiệm làm việc ở Mỹ và Nhật Bản. Lúc ban đầu thì tôi làm việc như một bác sĩ tiêu hóa nói chung, và như hiện tại bây giờ thì tôi đang chủ yếu chuyên sâu về chuyên ngành gan mật, chuyên ngành mật tụy. This is my brand new experience to establish the Department of Pancreatobiliary Service because before I was working for a high volume affiliated hospital. So this is kind of new experience to me to start from the scratch. Vâng, bây giờ đối với tôi thì cũng là một trải nghiệm hoàn toàn mới để thành lập một cái trung tâm về mật tụy ở bệnh viện Phúc Lợi và Quốc tế Nhật Bản. Vì trước đấy thì tôi làm việc ở một bệnh viện thì có tỷ lệ bệnh nhân rất là lớn, nên là đối với trải nghiệm của tôi bây giờ thì cũng là một trải nghiệm rất là mới ạ. Okay, so as you see on the slides, the number of the ERCP cases in our division of pancreatobiliary diseases is kind of small. I understand that in Bach Mai Hospital, there's more than 1,000 cases a year, and even more for the ERCP. But as you see here, that there's a kind of tendency of increasing year by year. Trên biểu đồ này thì các bạn có thể thấy là bệnh viện của chúng tôi thì số lượng bệnh nhân làm RCP thì hiện tại giờ vẫn còn khá là ít. Tôi biết được ở bệnh viện Bạch Mai thì một năm thì các bạn có thể làm đến 1.000 hoặc là hơn 1.000 ca RCP một năm. Tuy nhiên thì xu thế chung ở bệnh viện của tôi ở hiện nay thì tỷ lệ số bệnh nhân làm RCP thì cũng đang có xu hướng tăng lên. And regarding EUS or endoscopic ultrasound, this is again the same situation that if you compare that with that of your hospital in the Bach Mai Hospital, the number is kind of limited. But still, as you can see right here, that numbers is increasing year by year. And also, I just want to emphasize that there are certain numbers of interventional EUS, not only the diagnostic, but also what we call EUSTA. This stands for EUS tissue acquisition, and also interventional procedure as drainage. And you see here that I'm planning to go even farther, more aggressive to increase the number of cases. Và cũng như số lượng bệnh nhân đang tăng lên đối với thủ thuật RCP thì đối với siêu âm nội soi EOS thì soi Bạch Mai thì cũng khá là ít, nhưng mà ở Nhật Bản, ở bệnh viện của chúng tôi thì tỷ lệ số lượng bệnh nhân làm EOS, kể cả EOS chẩn đoán và là EOS can thiệp, viết tắt là EOSTA, có nghĩa là làm thủ thuật can thiệp qua siêu âm nội soi có lấy mảnh mô để làm sinh thiết thì cũng có tỷ lệ tăng lên ạ. Okay, so let's move on to get into today's agenda. So the agenda I would like to share with you today is as following. As most of the pancreatic cancer cases
consists of pancreatic ductal adenocarcinoma or PDAC. So I just want to focusing on PDAC in this talk. Và bài báo cáo của tôi hôm nay gồm 3 phần. Thì phần đầu tiên chúng ta đã biết là chủ yếu tất cả ung thư tụy thì đều bắt nguồn từ ung thư tuyến tụy, do đó là PDAC, do đó là bài báo cáo của tôi hôm nay cũng chủ yếu tập trung vào cái thể là vào cái loại ung thư tuyến tụy này. As you can see over here, that start with basic information regarding pancreatic cancer, and then going to early stage PDAC. Đầu tiên là chúng ta sẽ nói về cái đặc điểm cơ bản của tuyến tụy, và thứ hai là nguyên là dịch tễ. Of course, as you guys see tons of cases with advanced pancreatic cancer, which is a not good candidate for surgical procedure. Phần lớn là chúng ta đã phát hiện những bệnh nhân ung thư tụy ở giai đoạn đang tiến triển, ở giai đoạn muộn, do đó cái đấy là điều khá là tồi đối với tiên lượng đối cho bệnh nhân. However, because most of the pancreatic cancer with advanced cases does have very limited opening for surgical procedure, what we need to do is to try to find the patient as early as possible in its early stage. Ngoài ra là việc phát hiện ung thư tụy ở giai đoạn muộn thì cũng là một tiên lượng tồi đối với tiên lượng không tốt đối với việc phẫu thuật cho bệnh nhân. Do đó là việc của chúng ta cần làm là phải phát hiện được ung thư tụy ở giai đoạn sớm càng tốt ạ. So as you can see here that we're going to focus on early stage PDAC, start with definition and characteristics. And I'm going to introduce several modalities such as EUSTA, tissue acquisition, and ERCP, ENPD. And at the last part, I also heard from your colleagues that in this hospital, they already start doing the procedure such as drainage. But I'm going to share with you about the cases from our hospital regarding EUSHGS. Ngoài ra, phần thứ hai là tôi sẽ báo cáo về làm sao để chẩn đoán được ung thư tụy ở giai đoạn sớm, về định nghĩa ung thư tụy và đặc điểm ung thư tụy ở giai đoạn sớm, một số các chiến lược có thể chẩn đoán ung thư tụy giai đoạn sớm. Ngoài ra thì tôi biết được là bệnh viện Bạch Mai thì các đồng nghiệp đã bắt đầu làm một số các thủ thuật để dẫn lưu tụy, dẫn lưu đường mật trong gan và dạ dày. Thì tôi cũng xin phép chia sẻ một trường hợp ở bệnh viện của tôi đến các đồng nghiệp ngày hôm nay. Okay, let me start from the basics. Đầu tiên thì chúng ta sẽ bắt đầu vào phần cơ bản là phần đặc điểm của ung thư biểu mô tuyến tụy. As you know, the pancreas is located on the dorsal side of the stomach and serves both endocrine and exocrine functions. Như chúng ta đã biết thì tuyến tụy thì nằm ở phần lưng của dạ dày và bao gồm cả phần ngoại tiết và phần nội tiết ạ. Endocrinologically, it produces hormones such as insulin or glucagon. Về phần nội tiết thì tuyến tụy tiết ra một số hormone như insulin và glucagon ạ. And while exocrinologically, it secretes digestive enzymes such as amylase, lipase, and trypsin. Về phần ngoại tiết thì tuyến tụy thì đảm nhiệm chức năng tiết ra một số enzyme tiêu hóa như lipasa, amylasa. And as you guys know, that global incidence shows that it is the 7th leading cause of cancer death globally, which is very, very bad picture once you're suffered from pancreatic cancer or PDAC. Nhưng mọi người đã biết thì tỷ lệ mắc bệnh trên toàn cầu ung thư biểu mô tuyến tụy là đứng thứ 7 trong số các nguyên nhân gây tử vong hàng đầu. Thì đó là một viễn cảnh rất là xấu cho những bệnh nhân mà mắc ung thư biểu mô tuyến tụy ạ. If you look at epidemiology of PDAC, male to female ratio is 1.3 to 1, which is male dominant. And common age of onset is around 60 to 80 years. And median age is about 70 years. Về dịch tễ học thì phân bố theo giới tính thì tỷ lệ nam nữ của ung thư biểu mô tụy là 1,3/1. Thì có thể thấy là tỷ lệ nam gặp ung thư biểu mô tụy thì nhiều hơn. Độ tuổi trung bình là từ 60 đến 80 tuổi và độ tuổi trung bình bị mắc ung thư biểu mô tụy là 70 tuổi. And as you can see over here, when we call pancreatic cancer, about 85% of the whole pancreatic cancer consists of PDAC or pancreatic ductal adenocarcinoma. Như chúng ta nhìn vào sơ đồ bánh này, chúng ta có thể thấy là khi chúng ta nói đến ung thư tụy
thì thì khoảng 85% là ung thư của tuyến tụy, và đấy là những khối u đặc ạ. And regarding key risk factors, includes smoking, Chúng ta có một số yếu tố nguy cơ ở đây, ví dụ là gây ra ung thư biểu mô tụy như là hút thuốc lá. chronic pancreatitis, Bệnh nhân có bệnh lý viêm tụy mãn tính and new onset of diabetes, và đái tháo đường mới phát hiện, obesity, kèm theo là có thể là có bệnh béo phì, and family history. và ngoài ra thì có thể có liên quan đến yếu tố gia đình. Before all, identifying to all the patients regarding these risk factors is very, very important. Do đó là chúng ta cần phải phát hiện ra những cái trong gia đình để xem là có những người già, người cao tuổi nào không, có người cao tuổi nào bị mắc ung thư biểu mô tụy trước đây hay không. Again, this slide highlights the key groups recommended for pancreatic cancer screening. Ngoài ra thì slide này thì chỉ ra là một số những cái nhóm bệnh nhân cần phải làm sàng lọc của ung thư biểu mô tụy. High risk individuals for screening include those with family history. You can see around here. Bệnh nhân có nguy cơ cao bị ung thư biểu mô tụy là những bệnh nhân mà có người trong gia đình ở thế hệ thứ nhất đã mắc ung thư tụy trước đây. And those with Với those with genetic predispositions. ngoài ra là gồm ngoài yếu tố gia đình thì gồm những bệnh nhân mà có một số các đột biến được chỉ trên đây. And again, I just want to emphasize that new onset of diabetes after age of 50. Và ngoài ra thì tôi cũng nhấn mạnh với mọi người là đái tháo đường trên những bệnh nhân mà có đái tháo đường mới phát hiện ở lứa tuổi khoảng 50 thì cũng là một cái sàng lọc cần thiết và cần để ý khi sàng lọc ung thư biểu mô tụy. Actually, in my hospital, there's a health promotion center, and there's thousands of patients, not patients, but thousands of gentlemen and ladies and gentlemen is coming to get annual health check without any symptoms. And from there, I'm going to pick up those who have newly onset diabetes or family history of pancreatic cancer, start screening for those patients. Trên thực tế thì ở bệnh viện của chúng tôi thì chúng tôi cho thấy là chúng ta đã lấy khoảng tầm 1.000 bệnh nhân cả nam lẫn nữ đến với chúng tôi mà không có triệu chứng gì cả, và từ đó chúng tôi sàng lọc ra những bệnh nhân nào mà có đái tháo đường mới phát hiện ở khoảng độ tuổi 50 và những bệnh nhân có yếu tố gia đình mắc ung thư tụy để đưa vào sàng lọc ạ. And I'd like to share with you, next slide. And this slide shows the growth rate of PDAC or pancreatic ductal adenocarcinoma. Trên slide này thì tôi cho các bạn thấy là một số giai đoạn của ung thư biểu mô tụy và thời gian sống thêm của bệnh nhân ạ. As you can see here, that pancreatic cancer progresses rapidly after becoming invasive. Chúng ta có thể thấy trên hình này thì ung thư biểu mô tụy thì tiến triển rất là nhanh, thời gian của bệnh nhân khá là ít. So this is the reason why that early stage diagnosis provides a critical window for intervention. Do đó đây là lý do tại sao mà việc chẩn đoán sớm ung thư tụy thì đưa ra một cái cửa sổ chẩn đoán rất là tốt và đem lại hiệu quả điều trị tốt sau này cho bệnh nhân ạ. And as you guys all know about this, but pancreatic cancer staging follows the TNM classification, which assess tumor size, lymph node involvement, and distant metastasis. Ngoài ra hình này thì cũng phân loại ung thư biểu mô tụy theo TNM. T thì bao gồm có kích thước khối u, N là xâm lấn hạch lympho và M là di căn xa của khối u. And early stage cancers, early stage PDAC, which are confined to the pancreas, offer the best prognosis. Ngoài ra thì cái ung thư biểu mô tụy giai đoạn sớm thì là ung thư biểu mô tại chỗ của tụy, thì là những cái ung thư mà chúng ta cần phát hiện sớm và đem lại để tốt cho bệnh nhân sau này. And you can see the table in here, the figure in over here. The patients with tumors under 10 millimeter size have a 5-year prognosis or survival rate exceeding 80%. This one. Trên hình này chúng ta có thể thấy là đối với những khối u tụy mà nhỏ hơn 10 mm thì thời gian sống thêm của bệnh nhân khoảng 5 năm có thể lên tới khoảng tầm 60% ạ. This again underscores the value of early detection.
Cái này thì là một điều khẳng định thêm là cái việc là phải chẩn đoán sớm cho bệnh nhân ạ. Okay, now let me move on to early stage PDAC. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần là làm sao để chẩn đoán sớm chẩn đoán ung thư tụy ở giai đoạn sớm ạ. Okay, first of all, let me clarify the definition of early stage PDAC here in this discussion. Đầu tiên là chúng ta sẽ đến với định nghĩa của ung thư tụy giai đoạn sớm là gì? Here you can see that early stage PDAC includes small invasive tumors and high-grade PANIN, both requiring advanced imaging techniques for description. Ung thư ống tụy giai đoạn sớm thì bao gồm ống tụy tại chỗ, bao gồm cả những khối u loạn sản độ cao, kèm theo là những khối u mà kích thước nhỏ hơn 10 mm. Do đó hai cái trường hợp ung thư tụy giai đoạn sớm này rất cần rất nhiều cái chẩn đoán hình ảnh chuyên sâu để có thể chẩn đoán được. Okay, let me share with you guys about one case. Let me start with English, and then I'm gonna go over again with translation to Vietnamese. Bây giờ tôi sẽ đưa ra một cái ca lâm sàng, ban đầu tôi sẽ nói vào tiếng Anh, sau đấy thì sẽ được dịch lại sang tiếng Việt. This is an 83-year-old male patient without any symptoms. Đây bệnh nhân nam 83 tuổi mà không có một triệu chứng nào lâm sàng nào. Okay, as you can see here on the EUS, that you can see a dilated pancreatic duct with a cystic component in the pancreatic head. This is the reason why that I start screening this patient, but you can see here at the main pancreatic duct, there's a kind of protrusion or growth in here. So, but it's very difficult to check with a CT scan or MRI because it's very, very small. So that's why what I'm gonna do is to use contrast to try to differentiate between debris or growth. Now we're gonna share the slides to using contrast. On the left-hand side, you can see a contrast effect. Now this is a kind of growth in here, right here. And now the contrast coming out, sorry. And there's a kind of enhancement. Can you go? Yeah. Okay. Đây là một bệnh nhân nam 83 tuổi đến với giáo sư với không có triệu chứng gì cả. Trên hình ảnh siêu âm nội soi có thể thấy là một cái sự giãn ống tụy chính, và ngoài việc giãn ống tụy chính thì kèm theo là có một tổn thương nang ở đầu tụy. Do đó là đây là lý do tại sao bệnh nhân này cần thiết phải sàng lọc xem có ung thư tụy hay không. Thì giáo sư, cái tổn thương nang ở đầu tụy thì bên trong cái nang đấy có một thành phần đặc thì khá là khó để phân biệt với các tổn thương khác. Do đó giáo sư đã quyết định là dùng siêu âm cản âm để phân biệt để chẩn đoán tổn thương này là gì. Thì khi dùng siêu âm, khi cho chất cản âm vào thì cho thấy là có một sự tăng âm của cái tổn thương ở trong nang tụy của đầu tụy này. Let me go over again about the contrast. And on the left-hand side, you see a contrast effect. Phía bên trái của màn hình chúng ta có thể thấy là cái tính chất cản âm cái tính chất tăng âm của khối u. This is not a debris, this is cancer. Cái này thì không phải là tính chất lành tính, và đây là một cái tổn thương ung thư. But again, this is so small that we can't detect using MRCP, MRI, or CT scan. Cái tổn thương này thì cực kỳ nhỏ, do đó chúng ta không thể nào mà nhìn thấy tổn thương ở trên CT ở bụng, MRI ở bụng, hoặc là kể cả trên MRCP. Okay. PANIN and IPMN are notable pericancerous lesions. High-grade PANIN has a high risk of developing into invasive carcinoma or PDAC. Đối với những tổn thương tùy tiền ung thư thì cái tổn thương tân sinh nội biểu mô ống tụy, hay viết tắt là PANIN, là một cái tổn thương chế nhảy ở các nhánh ống tụy. Đối với những cái tổn thương PANIN này thì với cái tổn thương mà có loạn sản độ cao thì sẽ dễ tiến triển thành ung thư biểu mô tụy thật sự. As you can see in this figure, that PANIN or pancreatic intraepithelial neoplasia represents microscopic lesions found within the small ducts of the pancreas.
Đối với những cái tổn thương nội biểu mô tụy nội biểu mô tụy ở cái giai đoạn cao thì chúng ta cần phải sinh thiết vào những cái tế bào biểu mô để xem là có tổn thương tụy giai đoạn sớm hay không. These lesions are further classified as Panin 1, Panin 2, and Panin 3. Các tổn thương nội biểu mô tụy này thì chúng ta chia thành ba mức độ là Panin 1, Panin 2 và Panin 3. Based on the level of dysplasia. Cái phân loại ba mức độ này thì dựa vào mức độ loạn sản của tổn thương ạ. With Panin 3 is considered as carcinoma in situ. Với phân loại Panin 3 thì cũng coi như là tổn thương ung thư tụy tại chỗ. Panin lesions are often associated with genetic alterations such as a mutation in the KRAS or TP53 genes. And these mutations would drive towards invasive pancreatic ductal adenocarcinoma or PDAC. Với những tổn thương nội biểu mô tụy giai đoạn nội biểu tụy này thì có một số các đột biến quan trọng, như ví dụ như là đột biến KRAS, đột biến của TP53, và những cái đột biến này thì nếu mà những bệnh nhân có biểu hiện các đột biến này thì có nguy cơ là sẽ tiến triển thành ung thư biểu mô tuyến tụy. On the other hand, IPMN or intraductal papillary mucinous neoplasm is a macroscopic lesion that arises in the main pancreatic duct and its branches. Ngoài ra thì cái IPMN là ung thư là u nhảy nhú nội ống thì là một tổn thương chủ yếu của ống tụy chính ạ. IPMN is further classified according to the location of the lesion and also subtypes such as intestinal, gastric, pancreatobiliary, or oncocytic. IPMN thì được phân loại theo vị trí của các tổn thương. Thì IPMN ngoài gặp ở tụy thì có gặp ở các vị trí khác như ở ruột, ở ống tụy, hoặc là ở ruột, ở đường mật, hoặc là ở dạ dày ạ. As you can see right here, the diagnosing high-grade PANIN can be challenging as the direct visualization is very, very difficult. Như chúng ta có thể thấy ở đây trong slide này thì cái tổn thương loạn sản nội biểu mô tụy thì rất khó để phân biệt. But as you can see right here, that there are several important indirect findings that serves as clue. Một số các gợi ý quan trọng kèm theo là gợi ý dấu hiệu gián tiếp để có thể chẩn đoán được các tổn thương nội biểu mô tụy. These are pancreatic cystic lesions, Đấy, các tổn thương nang tụy, main pancreatic duct dilation, có tình trạng là giãn ống tụy chính, local irregular main pancreatic duct stenosis, một số trường hợp hẹp không đều cục bộ của ống tụy chính, branch duct dilatation, các tình trạng giãn của các nhánh tụy phụ, and pancreatic atrophy. và các tình trạng teo tụy không điển hình. Furthermore, various imaging and diagnostic techniques are utilized for detecting high-grade PANIN. Ngoài ra thì để chẩn đoán được các tổn thương loạn sản tụy nội biểu mô tụy này thì chúng ta có thể dùng một số các chẩn đoán hình ảnh như là MRCP, EOS hoặc là ERCP. As you can see here, that MRCP, endoscopic ultrasound, and ERCP are the modalities that needs for detecting indirect findings. Thì chúng ta có thể thấy ở đây là MRCP, EOS và ERCP thì có thể được dùng để một cách gián tiếp để tìm những các tổn thương của tụy ạ. As you can see here about the space, this is a serial pancreatic juice aspiration cytologic examination. Ngoài những cái thủ thuật để chẩn đoán gián tiếp các tổn thương tụy kia thì SPACE là một thủ thuật để có sự chẩn đoán chính xác hơn các tổn thương ác tính của tụy. Thì SPACE được viết tắt như tiếng Anh ở trên slide và dịch ra tiếng Việt là có thể được hiểu là xét nghiệm tế bào học bằng cách hút dịch tụy hàng loạt ạ. This is to place the ENPD tube into the pancreatic duct and try to get the pancreatic juice for several times to get the cytology diagnosis. Thủ thuật này được thực hiện bằng quan nội soi. Chúng ta sẽ đặt một xông từ mũi và quan nội soi đi vào ống tụy, và sau đó là chúng ta sẽ hút dịch tụy hàng loạt làm sao để lấy được tế bào tụy ra để làm giải phẫu bệnh ạ. However, there's a concern in current early diagnosis of pancreatic cancer. Tuy nhiên thì hiện nay thì cũng có một số cân nhắc và một số quan ngại về việc chẩn đoán sớm ung thư của tụy ạ. That is mismatch of cancer and main pancreatic duct stenosis. Chúng ta có thể nhầm lẫn hoặc có sự không phù hợp giữa ung thư của tụy và cái tình trạng xơ hẹp ống tụy chính. Because of this,
obtaining the precise location of the cancer itself is sometimes very difficult. Vì cái tình trạng là cái sự phân bố của ung thư của tế bào ung thư tụy thì trong các ống tụy thì rất là khó, rất là khó để phân biệt giữa với tình trạng hẹp của ống tụy và tình trạng ung thư tụy thật sự. Again, I just want to emphasize that to diagnose early stage PDAC, we need to focus on direct and indirect findings. Ở đây tôi xin nhấn mạnh lại để chẩn đoán ung thư tụy ở giai đoạn sớm thì chúng ta cần phải nhìn vào những dấu hiệu trực tiếp và kể cả các dấu hiệu gián tiếp của bệnh nhân ạ. And for each findings, we might differentiate which modality should be the most suitable and feasible. Kể cả việc chẩn đoán gián tiếp hay việc chẩn đoán bằng cách trực tiếp thì chúng ta cần phải lựa chọn những cái phương thức phù hợp nhất để chẩn đoán bệnh cho bệnh nhân. For direct findings such as mass, we need to use EUSTA to directly get the tissue from the lesion. Với những trường hợp mà chúng ta đã nhìn thấy khối u một cách trực tiếp thì chúng ta nên làm thủ thuật là siêu âm nội soi. Cùng với đó là siêu âm nội soi có việc thu thập các mảnh mô là EUSTA để có thể là chẩn đoán mô bệnh học cho bệnh nhân. And for indirect findings, such as local irregular main pancreatic duct stenosis, we need to use not only the EUS, but ERCP technique to place the ENPD tube to get the serial aspiration to get the cytology to diagnose the PDAC. Với những trường hợp mà không nhìn thấy tổn thương trực tiếp hoặc là ví dụ những trường hợp mà hẹp không đều cục bộ của ống tụy thì ngoài EOS chúng ta có thể làm thủ thuật là ERCP để đặt được cái dẫn lưu mũi tụy vào trong ống tụy cho bệnh nhân, từ đó để làm thủ thuật spray là hút dịch tụy hàng loạt để làm giải phẫu bệnh. However, as pancreatic specialists already know about this, but ENPD sometimes gives pancreatitis to the patient. Nhưng mà chúng ta có thể thấy là kể cả những bác sĩ có rất nhiều kinh nghiệm thì cái thủ thuật đặt xông dẫn lưu mũi tụy và qua nội soi thì cũng có thể gây tình trạng viêm tụy cấp cho bệnh nhân. Let me go over quickly regarding EUSTA. Bây giờ tôi sẽ nói đến về cái thủ thuật là lấy mảnh mô của tụy qua siêu âm nội soi. EUSTA or endoscopic ultrasound with tissue acquisition is highly effective for diagnosing small pancreatic lesions. Thủ thuật này thì có hiệu quả rất là tốt đối với những tổn thương nhỏ hơn 10 mm. And its accuracy for lesions under 10 mm can reach up to 96% in accuracy. Tỷ lệ chính xác về chẩn đoán có thể lên tới 93 đến 96% ạ. Especially for the small lesion, less than 10 mm size, using the 25 gauge Francine needles, improving the tissue sampling and ensuring adequate histological evaluation. Đối với những tổn thương tụy nhỏ hơn 10 mm thì việc sử dụng kim 25 gauge Francine cho những khối u đặc thì có thể làm tăng tỷ lệ phát hiện lên đến 79% ạ. Regarding ERCP to ENPD, right in here, you can see a very good numbers for sensitivity, specificity, and accuracy. So sánh giữa ERCP và ENPD là việc đặt xông dẫn lưu mũi tụy và qua nội soi thì ENPD cho thấy là sự độ nhạy, độ đặc hiệu và độ chính xác cũng khá là cao. However, again, I just want to tell you that it's a kind of risk for ENPD-induced pancreatitis. Tuy nhiên chúng ta có thể rất chú ý là ENPD thì cũng tỷ lệ rất cao là gây ra tình trạng viêm tụy cấp cho bệnh nhân. Now, again, I'm going to go over again regarding SPACE, which stands for Serial Pancreatic Juice Aspiration Cytologic Examination, which is very long. Bây giờ tôi đã nói đến thủ thuật mà SPACE là tôi vừa trình bày qua thủ thuật lấy hút dịch tụy hoàng loạt để làm giải phẫu bệnh, làm tế bào học ạ. As you can see here, that using the side viewing scope, we're going to place the tiny tube through the nose, going down through the food tube, stomach, duodenum, and again, finally get into the main pancreatic duct. Về thủ thuật này thì qua nội soi chúng ta sẽ đặt một xông dẫn lưu nhỏ từ mũi và qua dạ dày, qua thực quản và dạ dày, qua dạ dày và sau đó được đi vào ống tụy. And usually we're gonna place this tube for about more than 48 hours and try to get 6 times of aspiration through this tube. Thông qua cái dây dẫn lưu này thì chúng ta thường sẽ để dây dẫn lưu trong khoảng tầm ít nhất là 48 tiếng và làm ít nhất là 6 lần hút dịch tụy. And try to get the cytology results for 6 times.
Và chúng ta sẽ và về 6 lần hút dịch tụy đấy thì chúng ta sẽ cố gắng để lấy được tế bào kể cả trong cả 6 lần hút đấy ạ. However, as you can see right here, that we're going to place the tube into the main pancreatic duct. There's a kind of high possibility of causing pancreatitis. Và như tôi vừa đã nói thì cái sông dẫn lưu này thì mặc dù nó rất là nhỏ nhưng nó đặt vào ống tụy chính, do đó là cũng có tỷ lệ rất cao bệnh nhân bị viêm tụy cấp sau đấy ạ. Okay, let me share with you guys about another case, which is another case of early stage PDAC. This is an 83-year-old male without any symptoms. So this case is detected during workup for branch type IPMN. Again, I just want to emphasize that any patients without any symptoms but having the problems of branch type IPMN, I'm sure to do a periodical follow-up for these kind of patients. And you see here that EUS results showed less than 10 millimeter size mass, but other CT scan or MRI couldn't detect this lesion. Vâng, ở đây tôi xin trình bày một ca lâm sàng khác, cũng là một bệnh nhân nam 83 tuổi, không có một dấu hiệu lâm sàng nào cả. Tôi theo dõi bệnh nhân này thì trong một trường hợp vì bệnh nhân này có IPMN của đường mật, là ung thư u nhảy nhú nội ống của đường mật, thì đây là những bệnh nhân mà cần thiết phải theo dõi và cần phải có quá trình follow up lâu dài. Về kết quả của siêu âm nội soi thì chúng tôi phát hiện là một tổn thương tụy khoảng tầm gần 10 mm, và cái tổn thương này thì không thể nhìn thấy được trên CT ổ bụng. We did a follow-up CT scan. And then after about a month, CT scan could show the lesion at the head of the pancreas. Và chúng tôi tiếp tục theo dõi bệnh nhân này thì sau khoảng gần 1 tháng, khoảng tầm 1 tháng thì trên CT ổ bụng thì phát hiện được một tổn thương ở đầu tụy. And this is a CT scan that you can see here, that hypoattenuation in the arterial phase of CT scan. And also here, persistent hypoattenuation in here. Chúng ta có thể thấy trên hình ảnh cắt lớp vi tính ở bụng ở đây thì ở trong thùy động mạch thì cái tổn thương này nó không ngấm thuốc, cái tổn thương giảm âm so với ở trên thùy động mạch. And when we get the MRCP, diffusion shows the kind of highlighting at the same portion of the pancreas. Và trên hình ảnh MRCP thì cái tổn thương này thì nó cũng có tình trạng là ngấm thuốc, giống như với nhu mô tụy bình thường ạ. And you can see here that from the beginning that we could point out that a less than 10 millimeter size hypoechoic lesion. Với trên siêu âm nội soi thì chúng tôi đã phát hiện một tổn thương khoảng tầm dưới 10, một tổn thương gần 10 mm với cái tình trạng là giảm âm ạ. We obtained the tissue from this portion. Chúng tôi đã lấy các mảnh sinh thiết của cái tổn thương này. And got the diagnosis of PDAC. Và cái kết quả cuối cùng của giải phẫu bệnh là ung thư biểu mô ống tụy ạ. Actually, this patient wants to transfer to the different hospital which are specialized in pancreatic surgery, and the patient underwent the surgery at the different hospital. Và trên thực tế là bệnh nhân này đã được chuyển sang một bệnh viện khác để làm suy chuyên sâu hơn và được phẫu thuật về phẫu thuật cắt khối u tụy ạ. Another case for early stage PDAC. Một cái ca lâm sàng khác về cái ung thư tụy giai đoạn sớm ạ. As you see here, that because it's very this is very good modality to pick up the tiny stone in the bile duct. So we regularly do a EUS for question bile duct stone patient. Thì ở cái bệnh nhân này thì rất thú vị là bệnh nhân chúng tôi đã phát hiện được cái ung thư tụy giai đoạn sớm khi mà chúng tôi đánh giá cái tình trạng sỏi ống mật chủ của bệnh nhân ạ. This 82-year-old female underwent endoscopic ultrasound to further detect the CBD stone, bile duct stone. And during that procedure, the patient was pointed out to have about 10 millimeter size nodule at the pancreatic tail. Ở trên thực tế là đây là một bệnh nhân nữ 32 tuổi thì bệnh nhân được làm RCP để chẩn đoán cái việc có sỏi đường mật hay không. Thế trong quá trình làm RCP thì bệnh nhân đã được phát hiện một tổn thương tụy kích thước khoảng 10 mm. This is a little bit more than 10 millimeter size, but you can see here in the pancreatic tail that hypoattenuation can be seen on EUS.
Đây là một tổn thương tụy thì kích thước khoảng trên 10 mm một tí thì tổn thương ở thân tụy, tổn thương ở đuôi tụy và có tình trạng giảm âm trên siêu âm nội soi ạ. The question that hypoattenuation here in the pancreatic tail. Và ở trên các lớp vi tính của bụng thì trên hình ảnh đuôi tụy thì chúng tôi cũng khó nhận ra cái tổn thương của bệnh nhân ạ. And again, that for this patient, we stick out a needle and poke the lesion and get a diagnosis of PDAC. Trên bệnh nhân này thì chúng tôi cũng đã sinh thiết tổn thương tụy qua siêu âm nội soi và cũng được chẩn đoán là PDAC là ung thư biểu mô tuyến tụy ạ. Because in case 3, this female still comes to our clinic periodically after the surgery to distal pancreatectomy. Sau đó thì bệnh nhân sau khi phẫu thuật thì vẫn đến bệnh viện của chúng tôi để tiếp tục theo dõi thêm ạ. Okay, and I just want to go over to the last portion of this topic. Chúng ta sẽ đến với phần cuối cùng của bài báo cáo ngày hôm nay ạ. Meaning less invasive therapeutic approach. Đấy là những cái trường hợp là những cái phương pháp tiếp cận điều trị ít xâm lấn cho bệnh nhân ạ. We are doing various invasive EUS procedure, such as hepatogastrostomy or cholangioduodenostomy. Thì hiện tại bây giờ thì chúng tôi đang bắt đầu làm những cái phương pháp để ít xâm lấn được cho bệnh nhân, ví dụ như dẫn lưu đường mật vào trong dạ dày hoặc là dẫn lưu ống mật chủ vào trong tá tràng. Let me share with you guys about a case of EUS HGS, stands for hepatogastrostomy. Bây giờ sẽ là một ca lâm sàng chúng tôi làm thủ thuật HGS, có nghĩa là hepatogastrostomy là dẫn lưu đường mật trong gan và trong dạ dày. So, hepatogastrostomy or EUS HGS is for patients ineligible for surgery. EUS-guided HGS offers a less invasive therapeutic approach. And these techniques improve PRE drainage and relieve symptoms, significantly enhancing the patient's quality of life. Đối với thủ thuật dẫn lưu đường mật trong gan và dạ dày và đối với dẫn siêu nội soi để dành cho những bệnh nhân mà vẫn còn chỉ định phẫu thuật, đây là một thủ thuật ít xâm lấn và được dành cho những bệnh nhân mà chủ yếu là giãn đường mật gan trái. Okay, let me share with you guys one case. This is an 88-year-old female with gastrostomies already placed, and this poor lady is already bedridden, had obstructive jaundice, and we decided to do a less invasive approach as EUS-HGS. Đây là một trường hợp là bệnh nhân nữ 84 tuổi, bệnh nhân nhập viện một trường hợp và với một tình trạng vàng da. Ở bệnh nhân này chúng tôi đã làm thủ thuật là dẫn lưu đường mật trong gan và dạ dày cho bệnh nhân ạ. Again, I just want to speak in English on the first take of the motion picture, and then I'm gonna go over again with the motion picture, and this is given by Vietnamese. Đầu tiên chúng ta sẽ xem hình ảnh và giáo sư sẽ giải thích bằng tiếng Anh trước ạ. So as you can see here, unfortunately, this is no enhanced CT scan, but you can see there's a kind of dilation of the bile duct. And at the pancreatic head, there's a kind of tiny mass which is occluding the bile duct. And as you see here, that gastrostomy is already placed. And as you can see here, that we position the scope to the liver, and you see here that there's a kind of dilated bile duct in there. After using this technique, we're gonna poke the lesion with a needle and carefully proceed and advance into the dilated bile duct. Try to aim the goal and try to poke the lesion. I can feel the kind of resistance when I get into the bile duct. And now small amounts of normal saline is infused. And we usually use only 22 gauge needle because I don't want to miss the target in case the dilation is not that bad. As you see here, that guide wire is nicely placed into the common bile duct, and dilator, what we call torunasu, is proceeded through the liver. Now, as you can see, the dilator goes through the stomach wall and then get into the liver and proceeds carefully to going down into the common bile duct.
First of all, we just place the stent between the bile duct and duodenum. This is what we call antegrade approach. And then part two, we're going to place the stent between the bile duct and stomach. So at the same time, we place two stents between the duodenum bile duct and stomach and bile duct. And at the last part, we're gonna use the endoscopy to make sure that the other end of the stent is nicely placed within the stomach. I talked too much, so you can summarize how this another motion picture. Let me go over again. Vâng, em xin tóm tắt lại cái bệnh nhân vừa nãy là bệnh nhân nữ 84 tuổi thì 84 tuổi vào viện thì vàng da. Bệnh nhân này đã được dẫn lưu đặt xông dạ dày, mở thông dạ dày qua da. Trên phim cắt lớp vi tính ổ bụng không tiêm thuốc thì có hình ảnh là tổn thương ở đầu tụy và kèm theo là có tình trạng giãn đống mật chủ. Thì giáo sư đã làm thủ thuật dẫn lưu đường mật trong gan và dạ dày. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ dùng một cái kim kích thước là 22 franc chọc vào cái đường mật trong gan giãn. Sau đấy thì sẽ tiêm nước muối sinh lý, bơm nước muối sinh lý vào trong đường mật. Trong cái thủ thuật này thì giáo sư đã làm đặt cùng một lúc hai stent, qua cái gai quai thì đưa cái gai quai từ đường mật trong gan và xong rồi xuống ống mật chủ và đặt stent từ ống mật chủ và tá tràng, và cái stent thứ hai là stent từ đường mật trong gan và dạ dày. Đây là hình ảnh đây là hình ảnh chụp X-quang của bệnh nhân thì chúng ta có thể thấy là cái gai quai đã đưa được từ trong dạ dày và trong gan của bệnh nhân ạ. Giai đoạn này thì giáo sư đang bắt đầu luồn stent qua gai quai xuống ống mật chủ ạ. Và cái stent thứ hai thì ngoài cái stent từ ống mật chủ và dưới vào tá tràng thì sẽ là stent từ đường mật trong gan và dạ dày ạ. Và việc cuối cùng là chúng ta cần kiểm tra hình ảnh đồi soi để cái đầu ra của đường mật của cái dẫn lưu đường mật trong gan và dạ dày, cái stent đấy là nằm đúng vị trí ở trong dạ dày ạ. So this would be my last slide. And in conclusion, pancreatic cancer remaining a challenge due to late diagnosis. So what we need to do is to detect the lesion as early as possible. Preferably, we need to detect the lesion less than 10 millimeter size. To make it realized for this goal, we need to pick up the high-risk patients. And advances in imaging and biomarker development offer hope for earlier detection. And even now, we need to start working on detecting the lesion of the pancreatic lesion less than 10 millimeter size. Để kết luận cho bài báo cáo của chúng tôi ngày hôm nay thì chúng ta có thể thấy ung thư tuyến tụy vẫn là một cái thách thức rất là lớn do tình trạng được chúng ta chẩn đoán khá là muộn, và những cái tiến bộ trong chẩn đoán hình ảnh và các dấu ấn sinh học thì có thể giúp cho cái việc chẩn đoán sớm ung thư tuyến tụy ở giai đoạn sớm, và chúng ta cần thiết phải chẩn đoán được ung thư tuyến tụy với kích thước là khoảng dưới 10 mm để có thể có chỉ định điều trị tốt nhất cho bệnh nhân sau này. Và hiện tại bây giờ thì chúng tôi vẫn còn đang tiếp tục nghiên cứu để làm sao có thể đưa ra những phương pháp tối ưu nhất để chẩn đoán ung thư tụy sớm nhất cho bệnh nhân ạ. Thank you very much for your attention. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Rất cảm ơn giáo sư Shinura về một cái